theo sự chỉ đạo của ban tổ chức, tôi xin thống nhất lại phương án đọc tại vị trí này như sau. Tại vị trí chúng ta đang đứng chân là thao trường phòng ngự đông nhà ở đại đội. Đang chuẩn bị để thực hành trả cái nghe lại phương án tập đấy. Tại vị trí chúng ta đang đứng chân là thao trường phòng ngự đông nhà ở đại đội trinh sát cơ giới trung đoàn 932. Về phương hướng, các đồng chí quan sát thẳng hướng ra điều khiển trụ điện độc lập cách đây khoảng 350 m là hướng bắc. Các hướng khác các đồng chí tự xác định. Về vật tưởng quy định 4 vật tưởng sau. Vật tưởng 1 thẳng hướng ra điều khiển lấy điểm cao nhất tòa nhà 4 tầng là vật tưởng 1. Vật tưởng 2 trùng vật tưởng đất. Vật tưởng 3 thẳng hướng ra điều khiển trụ điện Paradon cách đây 400 m kéo sang trái 3 bàn tay. Vật tưởng 4 tại khu vực nhà con có biển màu xanh. Về địa hình, bên phải của đối tượng 4 là khu vực Thạnh Mỹ, phường Cái Răng, thành phố Cần Thơ. Phía trước là khu vực Yên Trung, xa hơn khoảng 1.000 m là khu vực Phạm Hùng, Nam Cần Thơ. Bên trái là khu vực Thạnh Hoài. Phía sau là khu vực Thạnh Mỹ, xa hơn là xã Châu Thành, thành phố Cần Thơ. Về đường sát, phía trước cách 250 m là trục đường quốc lộ 1A chạy từ cầu Cái Răng 2 qua tây bắc trung đoàn 932 đi trung tâm thành phố Cần Thơ. Về tình hình địch, tiểu đội bộ binh của địch trong đội hình chiến đấu của cấp trên quá trình phát triển đánh chiếm khu vực xã Châu Thành bị lực lượng vũ trang địa phương chặn đánh gây thiệt hại về lực lượng phương tiện, buộc phải tạm dừng khu vực Nam Cần Thơ củng cố lực lượng. Dự kiến 3 đến 4 ngày tới sẽ thực hành tiến công đánh chiếm trung đoàn 932 làm bàn đạp để đánh chiếm xã Châu Thành, thành phố Cần Thơ. Về tuyến xung phong xác định quốc lộ 1A, mũi tiến công chủ yếu dự kiến từ quốc lộ 1 qua quốc lộ 3 vào trận địa. Mũi tiến công thứ yếu từ quốc lộ 1A qua quốc lộ 2 vào trận địa. Về đặc điểm thủ đoạn tiến công của địch, trước khi tiến công sử dụng các phương tiện trinh sát trên không như UAV, máy bay trinh sát hoạt động dọc theo trục đường quốc lộ 1A. Mặt đất sử dụng biệt kích thông báo lùng sục ở các khu vực như khu vực Yên Trung, khu vực Thạnh Hoài. Khi phát hiện ra lực lượng và trận địa của ta, sử dụng pháo binh, súng cối bắn phá vào trận địa, hỗ trợ cho lực lượng cơ động lên tuyến triển khai và tuyến xuất phát xung phong. Khi quân lực chuyển bắn về khu vực Thạnh Mỹ, lực lượng địch thực hành xung phong thành nhiều hướng mũi vào trận địa phòng ngự của ta. Khi tiến công không thành, có thể lùi ra khu vực Phạm Hùng, Nam Cần Thơ cũng có lực lượng tiếp tục tổ chức các đợt tiến công tiếp theo. Nhiệm vụ của tổ quân ta được trang bị một số vật chất bảo đảm chiến đấu. Quá trình chiến đấu được hỏa lực của cấp trên trực tiếp chi viện. Đảm nhiệm là bộ phận phòng ngự bên phải phía trước của tiểu đội, có nhiệm vụ xây dựng công sự trận địa phạm vi từ cây xanh và bờ tường kéo sang trái đến cây dừa, kéo về sau đến cây sau, chính diện chiều sâu 30 m, ngăn chặn đánh bại các đợt tiến công của địch từ hướng vực 3, hướng vực 2 và trận địa, giữ vững trận địa được giao. Phạm vi quan sát từ vực 1 đến vực 4, phạm vi điều địch hướng vực 2, vực 3. Chiến đấu cùng với số 9 có số 8 B41 ở khu vực cây dừa, tổ trưởng số 7 ở khu vực sau. Nhiệm vụ của số 9 được trang bị một số vật chất bảo đảm chiến đấu. Quá trình chiến đấu được hỏa lực của tổ trực tiếp chi viện. Đảm nhiệm phòng ngự bên phải phía trước của tổ, có nhiệm vụ xây dựng hướng tính tại khu vực cây xanh giáp vào tường, kéo sang trái 7 m xây dựng hướng bộ, đào hào nối liền với vị trí hầm nắp của tổ ở khu vực bờ núi, ngăn chặn đánh bại các đợt tiến công của địch từ hướng vực 3, hướng vực 2 và trận địa, giữ vững trận địa được giao. Phạm vi quan sát từ vực 1 đến vực 4, phạm vi điều địch vực 3, vực 2. Thời gian 5 giờ ngày nào hoàn thành mọi công tác chuẩn bị hết rồi đó.